Chào các anh chị, bữa nay là tôi nói với các anh chị về vấn đề gọi là xây dựng uy tín của một nhà lãnh đạo, xây dựng cái danh tiếng. Ở đây hầu như tất cả chúng ta đều là những người đi sau. Cũng giống như nước Việt Nam thì của ông Chủ tịch Hồ Chí Minh ông dựng nên, còn nước Mỹ là của ông Washington. Không, và hầu như chúng ta đều là những người đi sau, và chúng ta đi sau cái bóng của những người đi trước á. Vậy để làm sao mà chúng ta có được một cái danh tiếng, mà những nhà lãnh đạo ở cái tầm gọi là president đó, những người tổng thống đó, là họ luôn muốn có được một cái danh tiếng, giống như là thoát khỏi cái bóng của những người đi trước. Không phải là thoát, nhưng mà có thể gọi là mình đứng riêng một góc. Thì cái phần này là mình nói về cái vấn đề gọi là khác biệt, tức là ở mình đó là nó khác cái gì với lại những người đi trước. Với như tôi khác cái gì với ông Hồ Chí Minh, còn ông tổng thống Donald Trump thì ông khác cái gì với ông tổng thống Washington. Chính từ cái chỗ khác đó, cái khác ở đây nghĩa là ông Hồ Chí Minh á, ông mang đến độc lập hòa bình, ông Washington ông dựng nước, còn tổng thống Donald Trump là ông đưa đất nước trở về một cái trạng thái cân bằng, gọi là nhân dân hạnh phúc. Còn tôi ở đây tôi mở nguyên cái trường phái chủ nghĩa xã hội mới. Đó, cái đó là cái khác của mình. Mình khác không phải là mình đánh đổ những người đi trước, mình khác không phải là mình bôi cho chét chấu lên những người đi trước, mà mình khác ở đây là mình chỉ tính tới cái vấn đề duy nhất, gọi là mình đứng cái góc nào, họ đứng cái góc nào. Đầu tiên là mình phải hiểu được những cái người đi trước mình đó là họ đứng cái góc nào, cái tiếng tâm của họ là ăn vô cái chỗ nào. Còn mình hiện tại mình đi sau là mình phải làm cái gì, là cái việc mình làm cái gì nó lại ăn vô cái xã hội. Cái xã hội hiện tại đã phát triển hay chưa, mà nếu phát triển rồi á, thì còn cái gì thiếu sót nữa, còn cái chỗ nào chưa thiếu sót. Còn cái chỗ nào mà thiếu sót đó là chỗ nào mà chưa đúng, chưa đủ, gọi là chưa hài lòng những nhà lãnh đạo, chưa hài lòng nhân dân, chưa hài lòng người dân đó. Thì mình khắc phục cái chỗ đó, tôi chắc chắn với các anh chị luôn, chỉ là mỗi cái việc đó duy nhất thôi là danh tiếng của các anh chị đã có một cái chỗ đứng. Ở đây danh tiếng không phải là tôi đặt lên cái tên đường. Ông ví như ông Phật Thích Ca đi, đâu có ai đặt ổng tên đường đâu, cũng chưa bao giờ ai đặt tên cho ổng một cái chùa. Không, mình không cần đặt tên bất kỳ cái gì hết trơn, mà danh tiếng của mình đó, là nó nằm ở một cái góc nhỏ thôi, mình không cần lớn. Ví như bây giờ tổng thống Trump ông giảm thế đi, là mai mốt người ta nhắc tới chuyện khác á, là không ai nhớ tới ổng, tôi đồng ý. Nhưng mà nhắc tới chuyện gọi là thuế vụ đó, tiền thuế của người dân đó, là người ta phải gọi ông Donald Trump đầu tiên, chứ người ta không phải gọi ông Washington. Cũng như người ta nhắc tới tôi thôi, người ta nhắc tới độc lập tự do, phải không, giải phóng dân tộc là người ta nhắc tới ông Hồ Chí Minh. Còn người ta nhắc tới chủ nghĩa xã hội mới là người ta nhắc tới tôi, chứ không phải ổng. Tức là mình tìm ra được một cái ngõ ngách riêng cho mình đứng. Và khi mà người ta đi cái ngách khác á, thì người ta không cần nhớ tới mình, tại vì mình không đứng cho đó. Nhưng mà người ta tới cái ngách của mình á, là người ta phải nhớ tới cái tên mình. Đó, cái đó là cái cách tạo dựng danh tiếng của một nhà lãnh đạo. Chúng ta không ôm đồm, chúng ta không làm nhiều việc. Tức là những cái việc nào tối ưu rồi á là mình không làm. Với lại những việc mà nó không phụ thuộc vô cái sở trường của mình á, mình càng không làm. Mình chỉ làm những cái việc mà rồi làm nó phù hợp với cái sở trường của mình là một. Thứ hai đó là mình hiểu. Và thứ ba là xã hội họ đang cần cái việc đó, tức là họ đang cần mình chỉnh lại cái chuyện đó. Mà xét về cái tầm tổng thống, một cái tầm president là mình chỉnh lại cái đó thôi. Tôi bảo đảm với cái gì, bất kỳ cái việc gì trong xã hội các anh chị đó, thì nhiều xã hội khác nhau thì nó sẽ có nhiều cái gút mắt khác nhau. Xã hội Mỹ thì khác, xã hội Việt Nam khác, chứ làm sao giống nhau được các anh chị. Ví như tôi nói với các anh chị, tôi chỉ đơn giản mở cái luật ăn xá thôi. Ở Việt Nam này đi, ở nước Mỹ thì họ có đời nào tới giờ rồi nha. Hồi nào tới giờ tổng thống mà vi phạm luật giao thông mà còn bị phạt, đúng không? Còn Việt Nam nào giờ đâu có cái chuyện đó. Mà nếu mà tôi mở được cái đó thì là vô hình dung là những người nào mà vi phạm cái luật đó là người ta nhớ tới tôi liền. Là ngày xưa tại vì tôi mở, và không biết ghét thương gì tôi không biết, nhưng mà nhắc tới cái chuyện đó là tôi phải là người đi đầu tiên, tại vì tôi mở ra cái đó. Đó. Chứ không phải là mình làm là mình làm thiệt nhiều, không có. Mình làm đúng cái việc mình càng làm thôi.
Mà cái việc mình cần làm, xã hội họ cần cái việc đó. Mình khắc phục một cái nhược điểm nào của xã hội thì tôi bảo đảm với các anh chị như vậy là các anh chị đã có tiếng tăm. Chứ không phải như chú Trâm là ông khắc tên lên trên cái tòa nhà là tiếng tăm như vậy á. Cái tiếng tăm của chú Trâm chỉ là nó cái là cái bề nổi thôi, cái bề nổi của một cái tảng băng thôi các anh chị. Chỉ có 3 phần thôi, còn 7 phần chìm ở dưới đó, là chú Trâm chưa lấy được cái 7 phần đó. Nhưng mà khi chú Trâm làm cái chuyện giảm thế này nè, chú Trâm không có khắc tên lên đâu hết chứ, đúng không? Nhưng mà tôi khắc tên vô một cái chỗ hết sức là quan trọng là trong trí óc của người dân. Và đời này qua đời khác, mỗi khi người ta đóng thế là người ta nhắc tới tên của chú Trâm, đúng không? Có ổng thì thế mới giảm được như vậy, chứ không có ổng là cái như rồi giống vậy đó, đúng không? Là cái tên tuổi của mình nó gọi là vĩnh cửu chỗ đó. Tại vì sao? Tại vì cuộc đời người ta chọn cái tên mình. Tại vì mình làm cái chuyện đó, cuộc đời là ai? Cuộc đời là những người trong xã hội đó. Người ta chọn cái tên mình là vĩ đại nhất trong một cái ngõ ngách đó. Mình không có cần phải là người lập quốc, tại vì bây giờ đâu còn chiến tranh nữa đây, làm sao mà là lập quốc được đây, phải không? Và càng dần về sau nó sẽ, xã hội nào cũng có nhược điểm hết trơn các anh chị. Bởi vì đó là lý do tại sao những nhà tổng thống, những cái tầm president đó, họ rất là bình dân. Cái đó là một cái tuyệt chiêu các anh chị. Các anh chị bình dân không phải một mặt là các anh chị được lòng dân chúng, là cái đó là tôi không nói. Chắc chắn các anh chị bình dân là các anh chị sẽ được lòng dân chúng. Nhưng mà cái chuyện quan trọng nữa là các anh chị gần dân, các anh chị mới hiểu với dân, hiểu người dân như thế nào. Mà hiểu người dân là hiểu ai? Hiểu xã hội. Hiểu xã hội rồi thì các anh chị sẽ biết được những cái nhược điểm của xã hội là cái gì, không? Những nhược điểm của vùng miền là cái gì. Đó là lý do tại sao tôi đi phượt khắp nơi trên đất nước Việt Nam. Rồi sau đó tôi chỉ cần 1 năm để tôi cải tổ đất nước Việt Nam là xong. Tại vì sao? Tại vì tôi đi hết đất nước Việt Nam rồi. Nó có cái gút mắt gì ở vùng miền này ra làm sao, vùng miền kia ra làm sao, không? Người dân sống thế nào. Mà tôi đi, hồi đó tôi đi du lịch đó là tôi đi bằng xe đạp nha các anh chị, phải không? Và tôi không có mướn khách sạn đâu nha, tôi không có thuê mướn khách sạn gì đó hết trơn á. Và tôi lại nhà người dân mà tôi chỉ xin ngủ ở ngoài mái hiên thôi, vậy đó. Tại vì tôi phải sống gần với dân thì tôi mới hiểu dân, chứ tôi thuê cái khách sạn rồi làm sao mà tôi biết dân chúng ở đó là cái gì, dân chúng ở đó bị cái gì, mắc cái gì, tôi đâu có biết, phải không? Cái tầm resident là như vậy, rất là gần gũi, nhưng mà trong đó là một cái tuyệt chiêu nha, chứ không phải gần gũi là mình mua chuộc lòng người dân, mình không cần thiết. Mình gần gũi là một chuyện mình có tiếng rồi đó. Thứ hai nữa là mình hiểu người dân, mình mới ra những cái sách lược hết sức gọi là chân thực, mà người dân người ta giơ hai tay tán thành, giống như cái chuyện giảm thế của chú Trâm vậy đó. Thì vô hình chung thôi, vô cái ngách đó, mặc dù ông Washington, ông tổng thống Washington, ông rất là tiếng tăm, ông rất là lẫy lừng, nhưng mà bước vô cái khu vực mà thế má đâu này kia, nó thế vụ đó, là chú Trâm phải là vô địch thiên hạ đấy, chứ không phải là ông Washington. Người ta nhắc tới ông Washington là cái chuyện dựng nước thôi, lại chuyện xa xưa thôi. Còn anh hùng đương đại là ai? Những người đang cống hiến cho xã hội là ai? Phải không? Gọi lịch sử luôn xoay vòng. Xã hội càng ngày càng phát triển thì nó sẽ xảy ra nhiều cái rút mắt. Mà để một nhà tổng thống mà người ta hiểu được, thì bởi vì tôi mới nói với các anh chị là trước khi để người ta hiểu được chuyện đó là các anh chị nên đào tạo người ta, các anh chị nên cho người ta sống cùng với dân chúng, chứ không phải các anh chị dí người ta lại một cục đó, rồi các anh chị đào tạo 1+1=2, khoa học, hết sức là khoa học, nhưng mà rốt cuộc người ta không hiểu. Tại vì sao? Tại vì cái chúng ta đang làm việc là làm việc với con người, phải không? Mà con người thì nó ăn vô cái khoa học hành vi, chứ không phải chúng ta làm việc với cái máy. Chừng nào các anh chị nghiên cứu một cái loại gì đó, một cái sản phẩm gì đó, thì các anh chị làm việc với cái máy, cái tôi không quan tâm. Nhưng mà một chính trị gia là làm việc với con người, làm việc với xã hội, chứ đâu phải cái máy đâu, con người mà các anh chị. Thì hồi trước tôi đã nói với anh chị cái vấn đề hành vi của con người rất là phức tạp, trừ khi nào các anh chị sống cùng với họ, các anh chị nhìn lặng lẽ, nhìn họ, nhìn thật là kỹ nha, thì các anh chị sẽ phát hiện ra, thấy không? Mà càng về sau rồi danh tiếng của những người đi trước hầu như là phủ kín hết trơn rồi. Để mà tìm được một cái ngõ ngách cho mình là mình phải sống cùng với thiên hạ là một, sống cùng với xã hội đó. Thứ hai nữa là mình học hỏi ở những người đi trước, xem coi họ là thời ông này làm gì, thời ông kia làm gì. Ở đây cái đơn sơ của mình học ở đây không phải là mình học
của người ta hết, mà mình chỉ coi thôi, rồi mình tự nghiệm ra. Chứ ở đây không có ai nói học. Tôi nói thiệt với các anh chị, học ở đây không phải là tôi cầm tay dạy các anh chị nha. Chưa bao giờ, tôi chỉ nói gọi là mông lung vậy thôi, rồi ai hiểu được sao hiểu. Phải không? Các anh chị hiểu xã hội các anh chị thì các anh chị hiểu thế nào, đó là cái chuyện, cái đó là cái quan niệm, cái khái niệm mà các anh chị tự đặt ra. Chứ đây không có ai cầm tay dạy ai, chứ không có ai mà đặt cho ai một cái khái niệm gì hết trơn. Vậy các anh chị khái niệm xã hội là gì? Tôi khái niệm xã hội là con người, còn các anh chị khái niệm xã hội là cái gì? Phải không? Cái đó là cái chuyện của các anh chị. Chính những cái khái niệm đó đó các anh chị mới hiểu, rồi các anh chị mới làm được, chứ không phải là các anh chị lên đây các anh chị hỏi tôi tới đó làm gì. Phải không? Thì tôi nói với các anh chị rồi đó, mỗi chúng ta đều là một con người bình đẳng với nhau và tự do. Tôi nhìn từ hướng nào là chuyện của tôi, còn các anh chị nhìn từ cái hướng nào là chuyện của các anh chị, cũng nhìn về hạ xã hội đó. Chúng ta đều nhìn về xã hội, nhưng mà tôi nhìn ở cái hướng khác, các anh chị nhìn hướng khác. Tại vì nếu mà các anh chị nhìn vào cái hướng của tôi rồi, các anh chị mãi mãi là người núp dưới bóng của tôi. Các anh chị không thể nào là chính các anh chị được. Phải không? Mà tôi luôn khuyên các anh chị nên đi con đường riêng của các anh chị. Để sao? Tại sao? Tại vì các anh chị phải là chính mình thì các anh chị mới có tiếng tăm. Phải không? Tại vì chúng ta đi trên con đường xã hội, đi trên con đường chính trị, chúng ta đòi hỏi phải có danh tiếng. Chứ nếu mà không có danh tiếng thì mình đi làm chính trị để làm cái gì? Phải không? Đó là lý do tại sao nhiều đời tổng thống á, hầu như không có danh tiếng. Còn những đời tổng thống thì quá giỏi, quá nhiều danh tiếng. Tại vì sao? Tại vì họ hiểu xã hội, họ nhìn xã hội theo cái cách nhìn của họ, chứ họ không có nhìn theo ông này ông kia. Giống như tổng thống Donald Trump, ông đâu có nhìn cái xã hội Mỹ theo cái cách nhìn của ông tổng thống Washington. Phải không? Đó đó, cái phần đó là cái phần tạo nên danh tiếng của một nhà lãnh đạo nha, hết sức là quan trọng. Anh làm bất kỳ cái gì á là tôi không quan tâm. Không, anh khắc tên lên đá, lên núi, lên tòa nhà gì đó, lên máy bay, để tôi không quan tâm chuyện đó. Nhưng mà quan trọng người dân có nhớ tới anh không? Cái đó nó mới là vĩnh cửu. Không, chứ anh khắc tên lên bất kỳ cái gì nó cũng không bao giờ là vĩnh cửu đâu. Chỉ có khi nào cái tâm trí của người ta nhắc tới cái chuyện gì đó, nhắc tới chuyện là chế độ cộng sản đi, thì nhắc tới ai? Phải không? Ông cắt mát không? Đó, tức là chúng ta ở đây là chúng ta khắc tên mình lên trên trí óc của người dân, lên trên xã hội, chứ chúng ta không có khắc tên mình lên đâu hết. Và mình luôn là một người bình thường. Tại vì sao? Tại vì không cần phải khắc tên. Đó là đỉnh cao nha chú Trâm. Cái này là nói thiệt á, mình không cần phải khắc tên lên đâu hết chứ. Mình không cần phải nói tên tuổi của mình ra luôn, nhưng mà người ta ai cũng biết. Giống như tôi bây giờ đây đó, đâu có cần phải nói tên tôi ra đâu, không cần phải nói mặt tôi, giới thiệu tôi làm được cái gì này kia. Tôi lười giải thích, tôi không cần phải giải thích. Nhưng mà hầu như ai cũng biết, chẳng qua họ hỏi là họ ghẹo tôi thôi, chứ họ biết hết trơn. Người làm gì biết, cả thế giới ai không biết. Ai không biết tôi là đang là người đưa thế giới đi quay trở về trường phái hòa bình. Còn ai vô đây nữa? Bởi vì đó là lý do tại sao người ta còn ví tôi là một cánh chim bồ câu trắng. Phải không? Và vô hình chung mai mốt mà vẽ cánh chim bồ câu trắng là người ta nhớ tới tôi liền. Hòa bình, vậy thôi. Chứ là tôi đâu có khắc tên lên đâu đâu. Tôi còn không tham gia vô chính trị Việt Nam. Thấy không? Tôi đâu có ứng cử chủ tịch nước đâu. Tôi không làm gì hết trơn á. Và tôi là một ông vua nước Việt Nam, đơn giản là tôi ngồi dưới gốc cây và nói chuyện thiên hạ. Vậy xong. Tại vì sao? Tại vì tôi cống hiến quá nhiều cho thế giới. Tôi vẽ ra một cái mô hình chủ nghĩa xã hội mới toàn thế giới đều sử dụng. Thì người Việt Nam vô hình chung người ta sẽ nghĩ tôi là một ông vua. Mà ông vua ở đây không phải là nhiệm chức president nha, không phải. Ông khi mà các anh chị ngồi lên cái ghế đó rồi đó, là các anh chị đều nói một cái câu giống như tổng thống Trump ông nói là nothing, không có gì đâu, bình thường thôi. Khi mà các anh chị nói được cái câu đó, tôi bảo đảm với các anh chị luôn, các anh chị là vua trong lòng của người dân. Từ bây giờ và mãi mãi trở về sau, cho dù các anh chị còn sống hay đã chết, người dân vẫn luôn nhắc tới các anh chị và với một cái sự hết sức gọi là tôn sùng. Phải không? Mình làm việc ở đây không phải như là mình làm việc theo cái kiểu cộng sản cũ, là họ bình dân. Họ bình dân rồi họ sống với mình gồng gánh với nhau, gọi là nó không có thỏa đáng. Nó còn nhiều thành phần nữa, họ chỉ thỏa đáng được những thành phần vô sản thôi, thì nó không phải. Còn mình làm việc ở đây á, là mình làm việc đúng, đủ và phù hợp với xã hội họ yêu cầu.
Họ nhu cầu của họ là ngay chăng chỗ đó, mình giải quyết, mình giải tỏa ngay chăng chỗ đó là xong. Thấy không? Giờ mình phải có cái nét riêng của mình, như mình nói chuyện như chú Trâm vậy đó, chữ thề, phát du vậy đó. Tôi là vậy đó. Tôi là người bình thường chứ tôi có phải thánh thần gì đâu. Tôi là người bình thường, không phải ông Phật, không cần phải quỳ lại, không cần phải nhớ tên tôi. Thấy không? Nhưng mà các anh chị dùng cái mô hình của tôi, ý là tôi không kêu các anh chị nhớ thôi, nhưng mà mỗi khi các anh chị dùng mô hình đó thì các anh chị đã nhớ rồi. Tôi đâu có cần phải kêu các anh chị nhớ làm gì. Cái chuyện danh tiếng này là mình buông ra, mình cứ thả như lục bình trôi vậy đó. Nhưng mà thật sự lục bình không có trôi đâu các anh chị. Không, bèo không trôi đâu, bèo còn nằm trên xã hội đó mà. Xã hội sẽ luôn nhớ về các anh chị. Không, đó là đỉnh cao của một nhà lãnh đạo. Không cần danh tiếng, không cần quyền lực, không cần gì hết. Nhưng mà xã hội người ta lắng nghe nha. Chứ không phải không cần là xã hội người ta dục bỏ xuống sông, không có đâu. Tại vì sao? Tại vì anh là một người quá thanh liêm. Không, anh không cần gì hết. Anh làm cho dân chúng được gọi là sung sướng thôi. Nhưng mà xét về cái tầm lãnh đạo rồi đó, anh lên resident rồi đó, thì anh đâu có cần tiền nữa. Tiền đối với anh nó gần như là vô nghĩa rồi. Phải không? Anh đâu có cần tiền nữa. Cơm áo gạo tiền người ta lo hết rồi thì các anh lo cái gì? Bởi vì cái chuyện quan trọng là cái quyền lực và danh vọng, là phải buông ra được cái đó, là các anh chị sẽ trở thành một trong những nhà lãnh đạo huyền thoại. Tôi nói thiệt, chú Trump sẽ trở thành một huyền thoại, có thể là ngang ngửa với tổng thống Washington. Cái đó là thực sự đó, chứ không phải là chú khắc tên trên cái tòa nhà là chú là huyền thoại đâu, không có đâu. Thấy không? Tòa nhà rồi một ngày cũng phải tháo dỡ. Thấy không? Tồn tại bao nhiêu? Tôi cho tồn tại 200 năm cái tòa nhà của chú đó. Rồi hết thời hạn sử dụng cũng phải tháo ra chứ đâu có để hoài được. Thấy không? Nhưng mà chú giảm thế thôi, chú thay đổi xã hội nước Mỹ thôi, thì bao lâu xã hội nước Mỹ sẽ sập xuống? Nó là vĩnh cửu, nó có bao giờ sập đâu. Phải không? Mà nếu là vĩnh cửu thì người ta cứ đời này qua đời khác người ta truyền cái tên của chú, là vô hình chung là chú trở thành huyền thoại rồi đó. Là những nhà lãnh đạo khác cũng nên làm theo như vậy. Không, huyền thoại ở đây không phải là mình rêu rao cái tên tuổi của mình rêu rao cái thành quả của mình, không cần phải làm chuyện đó. Và tôi sẽ xuất bản sách, nhưng mà tôi chỉ là một người, gọi là cái phát ngôn của tôi, cái ý tưởng của tôi, và tôi không bao giờ biên soạn. Không, tôi sẽ để cho người khác biên soạn, người khác làm chuyện đó, chứ tôi không bao giờ xuất bản sách. Tôi chỉ nói video clip vậy là tôi dừng lại. Còn những người biên soạn họ có thắc mắc gì, họ muốn hỏi cái gì, họ cứ tới chỗ tôi sẽ hỗ trợ cho họ biên soạn thành một cuốn sách. Nghĩa là vô hình chung họ dùng cái ý tưởng của tôi, nhưng mà họ soạn theo cái cách của họ. Tức là tôi bây giờ như một vấn đề, và họ nhìn hướng nào thì họ nói hướng đó. Thấy không? Các anh chị phải gõ cái chuyện đó nha. Giống như bây giờ tôi nè, như một vấn đề, như một vật nè, ngồi ở đây nè, em tôi nó nhìn tới và nó soạn cuốn sách nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới theo cái hướng của nó. Rồi mai mốt tôi có cái vợ đi, người Tây Ban Nha đó, thì vợ tôi sẽ soạn theo tiếng Tây Ban Nha và sẽ nhìn tôi theo cái hướng của vợ tôi. Đó, nó khác nhau hoàn toàn. Và tôi sẽ không bao giờ soạn, tôi chỉ vậy rồi đó. Mà danh tiếng của cuộc đời, phải không, là lòng người, là tấm lòng của con người. Chứ danh tiếng của cuộc đời không phải là mình khắc tên lên cái đường, bia đá danh vọng gì. Tôi không cần mấy cái đó, không cần ngôi sao gì. Tôi không phải là một huyền thoại luôn, tôi là một người bình thường mà tôi có công trạng của một huyền thoại. Đó là đỉnh cao nha các anh chị. Những nhà lãnh đạo họ làm có được đâu, nhiều đời lãnh đạo họ làm không được. Chính vì họ làm không được họ mới không nổi tiếng. Họ lại nghĩ họ nổi tiếng. Giống như tổng thống Barack Obama đi, ổng nghĩ là ổng thân thiện với xã hội, ổng là người da mạo mà. Không, những chiến lược ổng ra là phải take care health của là chăm sóc sức khỏe cộng đồng đồ này kia đó. Nhưng mà nó không phải, người dân họ không cần cái đó. Người dân họ không cần cái đó đâu, tôi nói thiệt. Nó bây giờ giảm thế nè, nghĩ là người dân họ đang cần nè. Anh giảm một cái thôi là cả nước rúng động liền, nhốn nhào liền. Tại sao? Dân chúng tôi quá trời ủng hộ. Tại vì sao? Tại vì người ta đóng thuế nhiều quá, áp lực quá, người ta chịu không nổi. Bây giờ anh giảm xuống nó nhẹ áp lực, người ta mừng quá. Còn cái chuyện mà anh chăm sóc sức khỏe cho người ta, cái này tôi không chê dở nha, nhưng mà họ tự mua bảo hiểm được,
Nên cái chuyện đó nó không có tác dụng nhiều, vô hình chung là nó không có tác dụng nhiều đâu, tôi nói thiệt á. Bởi vì lý do tại sao mình phải hiểu xã hội, mình hiểu cái gì người dân cần nhất, mình làm cái đó, chứ không phải là mình cứ làm. Đồng ý là cái chuyện của tổng thống Barack Obama là ổng là làm cho xã hội chứ không có làm cho ổng, nhưng mà cái chuyện đó người dân người ta vô hình chung là người ta cái nhu cầu người ta không cao, phải không? Nên đâm ra cái tiếng tăm của ổng đâu có được nổi trội bằng tổng thống Donald Trump đâu. Cái này mình không phải xét ổng người da màu, ông này người da trắng, mình không xét vậy nha. Mình càng không xét tổng thống Donald Trump là tỷ phú, còn tổng thống Barack Obama không có tiền, mình càng không xét cái vấn đề tiền bạc, mà mình xét cái vấn đề nhu cầu của xã hội. Tức là anh đánh trúng vào cái nhu cầu của xã hội thì anh nổi tiếng thôi, còn mà anh đánh chặt thì anh làm 10 đời nó cũng vậy hoài, cứ cà lên ra đó chứ không bao giờ nổi tiếng được. Đó là cái lỗi mà tổng thống Barack Obama ông mắc phải là ngay chân chỗ đó, đó. Tức là ông không hiểu xã hội, ông cứ dùng cái lối dùng của một cái lối suy nghĩ của người vô sản đó, ông áp vô đó là nó không đúng, phải không? Bởi vì lý do tại sao cái người lãnh đạo phải sống cùng xã hội, phải lăn lộn ngoài xã hội rồi mới lên lãnh đạo. Tại sao? Tại vì chỉ có những người đó người ta mới hiểu, người ta hiểu theo cái cách của họ, chứ ở đây không ai cầm tay dạy ai đó. Mà nếu mà các anh chị làm đúng cái nhu cầu xã hội, các anh chị giải tỏa đúng cái yêu cầu của người ta, là tôi bảo đảm luôn là các anh chị sẽ trở thành một huyền thoại như tổng thống Donald Trump vậy đó. Không, còn tôi ở đây là người kiến thiết thế giới thì tôi không cần tranh đấu nữa, tôi không cần làm cái gì hết trơn, tôi chỉ quay video clip vậy thôi là đủ. Phải không? Còn các anh chị đọc sách là cuốn sách để tạo nên những ông vua đồ này kia, cái cuốn sách đó không phải là tôi viết, các anh chị nhận định rõ nha, không phải là tôi viết và tôi không bao giờ viết, phải không? Người khác sẽ làm chuyện đó, tôi sẽ hỗ trợ cho người khác người ta làm, chứ tôi không bao giờ làm, tôi nói thiệt, tôi vậy là đủ rồi đó. Còn chuyện anh chị nhớ tên hay không, cái chuyện đó là của các anh chị, và tôi cũng không quan tâm nữa. Tại vì không lẽ giờ tôi đi hỏi từng người một, các anh chị nghĩ thử rồi, không? Các anh chị người phương Tây họ lại dở cái chỗ nữa, họ đánh giá cái độ DA của một người nổi tiếng, họ đi nghiên cứu khoa học, họ đi hỏi cái đó không nên, cái đó nó không có chính xác đâu các anh chị. Thì các anh chị hỏi tôi biết ông tổng thống Trump, tôi biết ông đó, phải không? Nhưng mà tôi biết ông về cái lĩnh vực gì, về cái hướng nào, cái đó nó mới quan trọng, phải không? Chứ đâu phải là tôi nói biết bây giờ cả thế giới ai không biết, chứ không ai biết ông tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng ông vừa mới đắc cử chủ tịch nước, không có ai biết, không biết chứ sao không biết, thế giới ai không biết. Nhưng mà con cái là người ta biết về cái chuyện gì mới được, chứ đâu có biết mà biết chung chung kiểu đó là nó không chính xác. Tức là anh hỏi tới thì người ta nói biết thôi, nhưng mà cái danh tiếng đó không có lưu lâu dài được, nói thiệt, phải không? Cái gì vì sao tôi lại ở đây? Tức là tôi đang nêu một tấm gương ra, bởi vì tôi phải buông lại cho những người khác nữa, phải không? Và đặc biệt cuộc đời tôi làm là không bao giờ giải thích, tức là anh hiểu không hiểu thì thôi, phải không? Còn những người mà soạn sách đó là tôi sợ tiếng Việt họ không hiểu, nên tôi sẽ giải thích cho họ, tôi sẽ hỗ trợ cho họ soạn sách, để cho cái tên tuổi của tôi á, nó sẽ gắn liền với nhiều người khác nữa, chứ nó không phải là của một mình tôi dựng cái thế giới, tôi cải tổ thế giới rồi một mình nên tôi hưởng hết cái danh lợi, đâu có, tôi đâu có làm nên huyền thoại các anh chị, mà chính là tổng thống Trump, phải không? Các anh chị thấy ổng không, các ổng đó, và những người như ổng đó, như chủ tịch nước Tập Cận Bình nè, tổng thống Vladimir Putin, phải không? Hay là ông Shinzo Abe, hay là Emmanuel Macron, thì những người đó mới làm nên huyền thoại, chứ tôi có là cái gì, tôi chỉ là người quay video clip bình thường, không có là cái gì hết. Và tôi chỉ nói cho các anh chị biết cái cách mà các anh chị tạo nên một huyền thoại thôi, chứ tôi đâu có bao giờ làm nên huyền thoại đâu các anh chị. Các anh chị làm chứ tôi có làm đâu. Chứ như bây giờ chú Trump ông giảm thuế cho nước Mỹ, chứ tôi có phải là người ký cái sắc lệnh mà giảm thuế đâu, không? Các anh chị phải hiểu rõ cái vấn đề đó. Tức là tôi tư vấn cho ông giảm thuế, còn cái chuyện ông giảm hay không giảm đó là chuyện của ổng, chứ tôi mà ông giảm thì ổng phải là huyền thoại, chứ tại sao lại là tôi? Thấy không? Các anh chị nhìn cái cách tôi làm việc, rồi các anh chị nhìn tới cái danh tiếng mà tôi sẽ có được. Không phải là tôi khắc tên trên đá đâu các anh chị, mà đa phần những người dân họ đều biết tới tôi. Đa phần những vị tổng thống, những vị chủ tịch nước đó,
họ đều phải coi cái video clip này, hoặc họ đọc những cuốn sách của những người đồng chí với tôi đó, những người đồng đội với tôi sẽ soạn ra đó. Đó là mô hình chung là họ biết tới tôi, vậy thôi. Mà tôi không yêu cầu chuyện đó nha, tôi không yêu cầu, tất cả chỉ là vô nghĩa thôi. Tất cả đều là biến mất hết trơn thôi. Một đời người có mấy chục năm thôi. Tức là khi mình làm á, mình đừng quan tâm tới mấy cái chuyện mà có nổi tiếng hay không nổi tiếng. Tôi không quan tâm chuyện đó. Không giống như tổng thống Trump đó, ông phát biểu xong ông nói nothing, không có gì đâu, giống vậy đó, có gì hết, bình thường thôi. Nhưng mà vô hình chung luôn, ổng là ông vua của nước Mỹ rồi đó, chứ phải chơi là không có thua ông Washington đâu, tôi nói thiệt á. Tất cả cái đời tổng thống Mỹ đều mang đến chiến tranh nha, đều đi đánh nhau khắp nơi. Chỉ có duy nhất đời tổng thống Donald Trump thôi là hòa bình cho thế giới. Và người Mỹ không cần phải chết trên chiến trường nữa, bấy nhiêu đó thôi là ông làm vua được rồi đó. Thấy không? Chứ tôi chưa nói tới chuyện ông giảm thế, ông cải tổ xã hội nữa, là ông không có thua ông Washington đâu, tôi nói thiệt. Và cái lời hứa ban đầu của tôi á, là tôi nói rồi, ở bên bờ đông là có Washington DC, còn bên bờ tây á, sau này sẽ có cái Donald Trump DC. Tôi chắc với các anh chị chuyện đó luôn. Tôi đã hứa với ông ngay từ ban đầu, lúc mà Việt Nam bắt đầu nắm tay với Mỹ làm ăn, là tôi sẽ nói rằng ông sẽ trở thành một quyền thoại. Còn mẹ nuôi Merkel là sẽ sánh ngang với ông Hitler, dữ hơn Hitler luôn. Tại vì Hitler không có thống nhất được châu Âu. Ông Hitler là mang đến chiến tranh đổ máu, phải không? Còn mẹ nuôi Merkel là sẽ thống nhất được châu Âu, sẽ đưa thế giới vào một cái kiền chân ba và mãi mãi hòa bình, không bao giờ đánh nhau nữa. Đó. Thì các anh chị biết đó, cái đó là tôi hứa với lại mẹ nuôi Merkel, và tôi hứa với lại tổng thống Donald Trump. Rồi cuối cùng sao? Cuối cùng tôi đã giúp đỡ họ, tôi đã hướng dẫn cho họ làm thành công, và họ là người trực tiếp làm chứ không phải tôi. Các anh chị rõ chưa? Các anh chị rõ vấn đề này nha, chứ không phải là tôi. Vì vậy họ là quyền thoại chứ không phải tôi không phải quyền thoại. Tôi là người bình thường, tôi không soạn sách luôn, tôi để cho người khác soạn. Người khác không hiểu cái gì, người khác có thể lại hỏi tôi, nhưng mà người khác phải soạn theo ý của người ta. Với nhà em tôi đi, nó dịch thì dịch theo ý của nó, tức là nó dựa trên nền tảng của tôi mà nó chen thêm một chút ý của nó nữa. Không, cũng giống vợ tôi đi, cũng dịch như vậy đó, nhưng mà chen thêm một chút ý của vợ tôi, chứ không phải là dịch hết 100% biên bản word by word của tôi. Không, là tôi không chấp nhận chuyện đó, phải không? Tức là tôi là chỉ là cái người sáng tạo cái này thôi, tôi khởi tạo thôi, không phải để công sức cho người khác để, chứ không lẽ tôi dành tôi ăn hết mình anh tôi cái danh vọng đó tôi ăn được không? Cũng đâu ăn được đâu các anh chị. Bây giờ tiền bạc cuộc sống của tôi có người khác người ta lo rồi, thì tôi cần cái danh vọng đó để làm gì? Không, mà khi ở một cái trạng thái vô thường như vậy đó, là cái danh tiếng của các anh chị là phủ phục đất trời nha, tôi nói thiệt á. Và tôi làm tấm gương cho thiên hạ rồi, làm cái đích đến của thiên hạ rồi, thì tôi cũng làm cho đàng hoàng luôn, tôi làm cho thiệt đẹp luôn đó, chứ không phải là mình làm giữa chừng mình bôi cho chắc cháu gì. Tức là tôi làm cho thiệt đẹp luôn, để cho thiên hạ người ta theo đó. Thì cũng giống chứ Trầm vậy thôi. Ông thường đứng phát biểu sao ông nói nothing, không có gì đâu, bình thường. Tức là người dân vô hình chung người ta đứng ở dưới, người ta thấy ông rất là gần gũi, ông giống người ta lắm, giống như mấy người công nhân vậy đó. Làm xong giống như làm xong sản xuất ra cái sản phẩm này đi, nó được cái thì nó good, ông còn sản xuất cái sản phẩm kia mà nó lỗi thì chịu phát view như vậy. Cái đó là gì? Cái đó là bình thường, chứ không phải là một ông vua là cái gì đó sang chảnh ăn ở nhà hàng 5 sao đi siêu xe. Cái nó không phải cái chuyện đó các anh chị. Một ông vua là phải bình thường như một người dân bình thường vậy đó, một người công nhân bình thường, nhưng mà cái cống hiến của ông gấp hàng trăm hàng triệu lần một người dân bình thường, nhưng mà ông vẫn bình thường. Như vậy mới gọi là ông vua. Vua thời dân chủ mà các anh chị, nó khác với vua cái thời phong kiến lắm. Vua thời dân chủ là tiếng tâm là vĩnh cửu luôn, chứ không phải vua thời phong kiến đâu, khác nhau hoàn toàn. Tức là hầu như toàn bộ xã hội đều tôn trọng cái người đó, đều ghi nhớ tên tuổi người đó, ghi nhớ cái công ơn của người đó, và người đó là vua, phải không? Mà người đó lại không bao giờ công nhận người đó là vua, người đó chỉ là người bình thường. Đó là tiếng tâm của các anh chị vĩnh cửu rồi đó.
Đó gì chú Trâm đó, các anh chị có thể cứ lấy cái hình mẫu của ổng rồi các anh chị làm theo là tôi bảo đảm các anh chị trở thành vĩnh cửu luôn. Đời người ai cũng chết thôi các anh chị, tất cả chỉ là quá liệt thôi, quá liệt recipe hết trơn là nó biến mất hết trơn, nó đâu có còn cái gì nữa đâu, mà chỉ có duy nhất là cái tiếng tâm của mỗi con người còn lại thôi là nó mới còn thôi, chứ còn ngoài ra tất cả nó disappear hết, nó biến mất hết. Rồi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Thì cái phần xây dựng danh tiếng này tôi chỉ nói đơn sơ vậy thôi, rồi để video clip tới đi rồi tôi suy nghĩ ra được cái gì hay hay tôi lại nói tiếp. Chúc các anh chị thành công, chúc chú Trâm thành công trên con đường cải tổ nước Mỹ. Chào chú.